prisoners. How many places for prisoners do you have? Và ở đây có thể chứa bao nhiêu người? Ở đây có thể chứa được nhiều người, nhiều trăm người. This can house many people. Do you remember in the 1970s, were there ever any Americans held here? Thưa ông nhớ là 1970 mấy là có người từ bên Mỹ bị giam giữ ở đây hay là không? Sau năm 1973 thì hoàn toàn không có một người Mỹ nào còn giam giữ. After 1973, there's no American living here. Bởi vì tôi là người được tham gia cái đoàn trao trả cho phía Mỹ tại sân bay Nội Bài, sân bay tất cả những người Mỹ giam giữ đây. I myself took part in the handing over of the American POWs. Were there any American POWs here, pilots, before 1973? Trước 1973 là có một số người bị giam giữ ở đây không? Ở đây hoàn toàn không có người nào là phi công cả. Theo ý tôi hiểu ông muốn hỏi là phi công. Ông muốn hỏi phi công hay là you mean only pilots or others? Or any Americans? Không phải chỉ phi công Mỹ. Phi công là một ví dụ, nhưng mà bất cứ người Mỹ nào là có bị giam giữ ở đây trước 1973 hay là không? Trước 73, tức là từ 72 cho đến năm 1968 thì ở đây là giam giữ 10 người. Từ 68 đến 72. From 1968 up to 1972, we held 10 American POWs. Here. Ở đây. Would it be possible, could you take us on a tour and we can talk as we look around and you could show us where the Americans were held in 1970? Xin nếu ông vui lòng để dẫn chúng tôi đi khỏi những chợ mà những chợ ở đây mà đã có người Mỹ bị giam giữ. And we would like to just be able to talk to some people as we go around. Đồng thời chúng tôi muốn được tự do để nói chuyện với một số người xung quanh đây. Xin các ông và các bà hiểu cho đây là khu vực giam giữ. As you know, this is a camp. Cho nên chúng tôi không được phép thỏa mãn đầy đủ các yêu cầu của con sao lại. We are not allowed to satisfy all your requirements. Tuy nhiên tôi có thể hướng dẫn các ông các bà đến thăm một cái khu mà trước đây những người Mỹ đã sinh sống. But of course, I can show you around, especially to the place where the American POWs was held. Còn những nơi khác thì chúng tôi không được phép. But to other places, I don't think I can be allowed to go. What kind of places were the people? Maybe the prisoners. Tức là không thể là trên người bị giam giữ. Có người Mỹ bị giam giữ. Em muốn hỏi tức là thế này, tức là cái chỗ mà từ bên Mỹ trước đây ra rồi, nhưng mà cái chỗ mà không được đến thì có phải là chỗ hiện nay không sang phạm nhân không? Những người là phạm nhân Việt Nam hoàn toàn không có người ngoại quốc. There's no foreigners here. Are we allowed to look? Could we look around? Nhưng mà bây giờ có thể đi xung quanh không? Và cũng xin nói rằng đây là khu vực chúng tôi đang giam giữ. I don't think you can go around. Cho nên là xin các bà không có nên đi ra ngoài cái phạm vi được phép. You should not go beyond what you are allowed. Và cũng không được là chụp ảnh các kiểu gì. I don't think you are allowed to take pictures or film. Where is the Ministry of Interior person here? Bây giờ là đại diện của Bộ Nội vụ, đại diện của Bộ Nội vụ ở đây. Ở đây. I thought we were going to be able to just walk around. Tôi nghĩ là chúng ta sẽ được phép để đi vòng vòng. Không, bây giờ hiện nay là cái người mà đại diện cho Bộ Nội vụ mà quản lý trại giam này là hai ông này. Thì đây chúng tôi xuống thì dẫn đoàn xuống thì phải phụ thuộc hai ông này và hai ông này cũng cho từ lúc nào thì vì đây là cái trại giam theo như tôi biết là trại giam những cái người chưa thành án đang trong quá trình điều tra cho nên không thể tiếp xúc được với It is I'm just people coming from the Ministry of Interior, but these two men are responsible for this camp, so we have to do what they want us to do. And they are MOI. And yeah, so the people are still held here are just people who are investigating, so I'm not allowed to approach them. Oh, I understand. Well, we don't want to approach them. We just want to. Thưa ông, chúng tôi không có ý để phỏng vấn người bị giam giữ ở đây, nhưng mà chúng tôi chỉ muốn đi xung quanh đây, chỉ coi tổng quát thôi. No, we're not allowed to go. No going around.
except for the places okay. Well, can we see where you'll take us Như vậy, first? xin mời ông dẫn chúng tôi đến chỗ nào mà ông muốn chọn để chúng tôi coi những chỗ mà có người. Just wait for Senator Kerry, and you can lead us according to the map. Don't want to get run over by the press. When these folks came in. It's a danger. They're in danger. I never mind. I haven't noticed any danger to us. We should have had the General Secretary along with us. Well, the question was whether or not they said they never had any Americans here in the wartime, and now they are saying they did have some here during the wartime. 10, wasn't it? Yeah, They previously said they never... yeah, that's what, well, that's what Dino said. Yeah, I think so. That's the only thing they're going to show us, I guess. Jeopardy over. Was it because we got the camera? Well, we're trying to find that out. Yeah. That's what the problem is, and we won't... Dino, This is Lambo. It's not? Lambo. Where is that? It's around this area. What's around this area? That's interesting. What is it? This is not the where they not close. Oh. Yes. Very down in the diversion. First problem I had is folks knew we were coming, but I wasn't even surprised when we pulled in. This guy at his back. And you have all this American press here. You must show them around or you are going to lose all of the games today. Come in. Ông nói tức là thế này, bây giờ điều then chốt ở đây tức là tất cả báo chí bây giờ nhân viên bây giờ You must call Minister Khan. Somebody must call him and order him to show these senators around. bây giờ phải làm sao mà gọi điện thoại cho If you don't, everybody here is going to believe there is somebody in there. mọi người And Mr. Khan and your General Secretary said you must get on the phone and call and let these people see, even if it's just the senators and no press. thậm chí ngay chỉ có nghị sĩ chứ không có. If you don't solve it, it's going to be very bad. Okay, You understand? Yeah. They've got two captains here. They've got two Daiwis. Right. Company would be a couple hundred people each, wouldn't it? So a major is, I think he's just 2 or 3 companies. I think he's just in command of the president. Yes, the facility is not the size of the element that's here to support him. I wonder where that kind of rank, if there isn't something significant. This could be a retirement. So they're Yes. Where were you in this team has never gotten further than right there. như vậy không phải là đội That's where the security bây giờ xin chọn coi địa điểm mà Thì bây giờ sau khi trở lại ý kiến của Hương thế và có lẽ là cái window đây là để cho báo chí quay phim No, I think just because they Với lại mọi cái đại biểu vì chỗ ấy nó cũng không rộng lắm, vào nhiều quá nó thì bây giờ để báo chí ở ngoài thì nghĩ anh nói như vậy. Xong rồi, một lần nhé. Ông Thông nói với báo chí cái thứ là không có vào, chỉ có đoàn chính thức thôi. Requesting to ask the press to wait outside. đấy là họ cái đấy lại bên này thế này đi mà đi tất cả các nơi. the normal procedure. Thưa nghị sĩ nói là thưa nghị sĩ nói là có thể là mời báo chí ra ngoài, không có gì trở ngại, không cần báo chí tham dự. Không báo chí và không quay video. Vâng, và không có video luôn. That he wants to invite the press to leave and no cameras for now. Okay, well, can they just wait here? Như vậy là báo chí có thể chờ đây được không? Yes, the press can wait here while they take the senators. Không có thể chờ đây được, nhưng mà xin công hiểu cho rằng là đây là khu vực quân sự.
But you should understand that this is a military zone. It's a military area. Mà chúng tôi cũng đã nhắc nhiều là không có được quay phim chụp ảnh, nhưng mà tôi thấy nhiều người không có tôn trọng những cái gì đó. And yet they are. They won't film. They'll be okay. Như vậy, họ sẽ không quay phim, cấm quay phim. Okay, so we'll leave the press here and we'll come through here. Như vậy là báo chí sẽ ở lại Just đây. like our staff. Mà chúng ta chỉ muốn nhân viên của phái đoàn đi theo ông để xem là chỗ mà We'll leave the cameras here and tụi binh Mỹ trước kia. okay. I am ready. Cameras stay here and other people can come in. Vâng. Okay, he's ready to have you follow. We're following. Cameras will probably be safe here. Okay, let's respect the rules now, too. No pictures. Yeah, no. Well, see the camera. Yeah. Okay. Okay, right there. Okay. They still won't let us in to see bigger portions. They're very protective. They still won't let us in to see lots of portions of it. The portion they looked at is one that did hold American prisoners who were later transferred to the Hanoi Hilton. So it's a unit that's been used in the past. And it apparently is also a unit our people tried to see earlier this month and were denied access to. What are the conditions like, Senator? Just from what you saw. Is it still in use? There isn't any U.S. prison that would get approved by any state in this condition. But for this part of the world, it's not unexpected. There's one cell occupied by 2 people. And for 2, it would be fairly cramped, but I think the more interesting cells appear to be the ones over here that are like metal boxes, and that we haven't had a chance to see yet. This is a very good thing for us to do today because it's a check to see if the General Secretary's commitment is going to be followed. Is this what you've had to go through to get into where you wanted to go? Do you feel that's meeting up to what the General Secretary promised? Well, clearly not yet, but we haven't heard back from higher authorities yet. It's clear they're still in many ways a closed society, and it's a difficult transition for them. The Hanoi Hilton. Although it is ironic, this is the first time I've ever tried to break in jail. I never expected to have a problem. I always thought the problem was getting out. Do you think they were surprised? I mean, the indications were with the bottles of water sent out there that this was no surprise. I don't know. I don't know. Yes, there were rumors that someone knew in advance, but I don't know what the facts are. Do you think it was an educated guess on their part since you came here, since Americans came here earlier this month and were denying access, that just an educated guess would tell them that this is where you wanted to come? I don't know. My impression was there were other potential sites. South of the city, too.